Sau khi chim của Quang thay lông vừa mới xong, Quang không kích lửa ngay cho chim, mà Quang phải chờ chim xuất hiện. 4 dấu hiệu bắt buộc phải có trước khi kích: lông ôm, khép cánh, đuôi khép gọn, không xơ, ăn mạnh, phân ổn định, không mùi, không nát, đứng cậu cao, dáng thẳng, không xù lông, tự hót lại đều, không hót gượng, không líu rít. Sau khi thấy 4 dấu hiệu này, Quang mới bắt đầu kích lửa nhẹ cho chim.